Chuyến du lịch bí mật của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận tại Paris, lời cầu hôn khiến cả thế giới lặng đi. Một buổi sáng đầu thu, khi bầu trời Bắc Kinh vẫn còn hơi sương, thì trên mạng xã hội Weibo đã bùng nổ với dòng hashtag thăng Hứa Khải Đàm Tùng Vận xuất tiệc tại Paris. Một bức ảnh mờ, chụp từ xa, được cho là của một du khách Việt Nam, ghi lại khoảnh khắc Hứa Khải và Đàm Tùng Vận cùng bước ra từ khách sạn Le Meurice, tay trong tay, nhìn nhau cười nhẹ giữa nắng Paris. Bức ảnh chỉ trong 30 phút đã nhận hơn 5 triệu lượt chia sẻ. Giới truyền thông Trung Hàn thậm chí cả quốc tế đều đồng loạt đăng tải. Một nguồn tin ẩn danh trong đoàn phim của họ tiết lộ đây không phải chuyến công tác, là chuyến đi riêng, một chuyến đi rất đặc biệt và rất có thể là điểm kết cho một chuyện tình dài. Paris lúc ấy đang vào thu, lá vàng rơi đầy trên đại lộ Champs-Élysées, những hàng cây hổ phách soi bóng xuống mặt sông Seine trong veo. Hứa Khải và Đàm Tùng Vận không chọn khách sạn xa hoa bậc nhất mà ở trong một căn hộ nhỏ thuê trên tầng cao, hướng thẳng về tháp Eiffel. Không có vệ sĩ, không ồn ào, không ekip, chỉ có hai người, hai vali nhỏ và một thế giới riêng. Anh muốn có vài ngày không phải là diễn viên, không phải người nổi tiếng. Hứa Khải từng nói với cô, anh chỉ muốn là một người đàn ông bình thường, được dắt tay em đi dạo, được mua bánh mì buổi sáng, được ngồi cạnh em khi ngắm mặt trời lặn. Hôm đó, trời Paris trong xanh hiếm thấy, Đàm Tùng Vận tỉnh dậy sớm, khoác áo len mỏng, bước ra ban công. Từ Khải đang pha cà phê, trong căn bếp nhỏ, ánh nắng sớm chiếu lên vai anh, khiến khung cảnh như một bức tranh sống động. Cô nhìn anh, nụ cười nhẹ thoáng qua, còn anh quay lại, hỏi khẽ, cà phê sữa hay cappuccino, anh pha gì cũng được, miễn là có anh. Câu trả lời ấy khiến anh dừng lại, nhìn cô thật lâu, ánh mắt như lặp lại hàng ngàn lời tỏ tình chưa từng nói. Họ cùng nhau đi dạo ở Montmartre, dừng lại ở quảng trường Place du Tertre nơi các họa sĩ vẽ chân dung cho khách du lịch. Một họa sĩ người Pháp già, râu bạc, nhìn họ và nói, hai người yêu nhau à? Đôi mắt của cậu trai nhìn cô gái như đang giữ cả thế giới. Đàm Tùng Vận cười, định phủ nhận nhưng Hứa Khải chỉ nắm nhẹ tay cô, rồi đáp bằng tiếng Pháp vụng về, "Ui, c'est mon amour." "Vâng, cô ấy là tình yêu của tôi." Ông họa sĩ bật cười, vẽ thật nhanh và khi bức tranh hoàn thành là hình ảnh hai người tựa đầu vào nhau, ánh mắt giao hòa, nên phía sau là tháp Eiffel mờ ảo. Đó là tối thứ ba của chuyến đi, gió nhẹ thổi, trời se lạnh, cả thành phố Paris chìm trong ánh đèn vàng ấm áp. Họ cùng đi bộ dọc bờ sông Seine, tay trong tay, không nói gì. Những người qua đường vẫn nhận ra họ, nhưng dường như chẳng ai muốn phá vỡ không gian ấy. Tháp Eiffel bắt đầu lấp lánh, 20.000 bóng đèn sáng lên rực rỡ. Hứa Khải dừng lại, nhìn cô, trong ánh sáng phản chiếu lên khuôn mặt anh, cô thấy một điều gì đó rất nghiêm túc. "Tùng Vận à, anh đã từng diễn hàng chục vai tình nhân, nói vô số lời tỏ tình trên phim, nhưng chưa bao giờ anh thấy khó mở lời như hôm nay." Cô khẽ cười, đáp nhẹ, "Anh lại nói chuyện như phim rồi." Anh lắc đầu, "Không, lần này không có kịch bản, không có đạo diễn. Đây là thật." Anh lấy trong túi áo ra một chiếc nhẫn nhỏ, không phải kim cương lấp lánh, mà là một chiếc nhẫn bạc trơn, khắc dòng chữ, "C'est tôi, là em." Rồi anh nói bằng giọng run run nhưng đầy chắc chắn, "Anh không hứa sẽ cho em một cuộc đời hoàn hảo, nhưng anh hứa, dù là nắng hay mưa, vui hay buồn, anh vẫn sẽ đi cùng em." Em đã bước vào cuộc đời anh nhẹ nhàng như gió, nhưng lại ở lại như ánh sáng không bao giờ tắt. "Vậy nên, Đàm Tùng Vận, em có muốn ở bên anh, hết năm này qua năm khác, như thế này không?" Trong vài giây, không có tiếng nói, chỉ có tiếng gió khẽ lay hàng cây, và tiếng tim đập. Đàm Tùng Vận rơi nước mắt, không kìm được. Cô nắm lấy tay anh, giọng run, "Anh ngốc lắm, tại sao lại nói những lời khiến người ta không thể từ chối thế này?" Rồi cô gật đầu, khẽ nói, "Em đồng ý." Không ai quay phim, không có paparazzi, không có pháo hoa, nhưng ánh sáng từ tháp Eiffel lúc ấy phản chiếu vào giọt nước mắt của cô, rực rỡ hơn bất kỳ viên kim cương nào. Anh siết chặt tay cô, thì thầm, "Cảm ơn em, vì đã chọn anh." 2 ngày sau, một đoạn clip ngắn được một du khách vô tình quay lại. Hứa Khải quỳ gối dưới tháp Eiffel, Đàm Tùng Vận ôm mặt khóc, không có âm thanh, chỉ có ánh sáng, nhưng đoạn video dài 14 giây ấy đã khiến cả Weibo vỡ tung. Từ khóa thăng Hứa Khải cầu hôn Đàm Tùng Vận ở Paris đạt 2 tỷ lượt xem chỉ trong 24 giờ. Fan hâm mộ trên toàn châu Á gửi lời chúc mừng. Các tờ báo lớn gọi đây là lời cầu hôn giản dị nhưng chân thật nhất của làng giải trí Hoa ngữ. Trở về Trung Quốc, họ không vội công khai, chỉ có một bức ảnh do Hứa Khải đăng, caption vỏn vẹn, "Cảm ơn vì đã đến bên anh." Phía dưới là biểu tượng tháp Eiffel nhỏ xíu. Fan tinh ý nhận ra trên tay Đàm Tùng Vận có chiếc nhẫn bạc khắc dòng chữ "C'est tôi." Từ đó, cư dân mạng gọi họ bằng biệt danh cặp đôi "C'est tôi là em." Không còn những tin đồn, không còn khoảng cách. Hứa Khải tiếp tục quay phim, còn Đàm Tùng Vận vẫn giữ lịch trình riêng. Nhưng mỗi khi họ cùng tham dự sự kiện, ánh mắt của họ vẫn hướng về nhau như ngày đầu tiên. Trong một buổi phỏng vấn, khi được hỏi anh có hối hận vì đã cầu hôn giữa Paris không, Hứa Khải mỉm cười, nói nhẹ, "Tôi chỉ hối hận một điều là tại sao không cầu hôn sớm hơn, vì mỗi ngày bên cô ấy, tôi lại thấy mình yêu nhiều hơn. Paris chỉ là thành phố của ánh sáng, mà giờ đây còn là chứng nhân của một tình yêu thật,
không cần lễ cưới xa hoa, không cần những lời hứa rực rỡ, chỉ cần hai người dám yêu, dám sống thật với cảm xúc của mình. Hứa Khải và Đàm Tùng Vận đã cho cả thế giới thấy rằng tình yêu không nằm ở độ lớn của chiếc nhẫn mà ở ánh nhìn khiến hai người nhận ra dù ở đâu, họ cũng sẽ tìm thấy nhau. Paris, thành phố của tình yêu, của những ánh đèn vàng trải dài khắp con phố cổ kính và những nhịp tim hòa vào nhau giữa không gian lãng mạn. Nơi ấy, giữa trời Âu mộng mị, Hứa Khải và Đàm Tùng Vận đã có một chuyến đi khiến cả làng giải trí châu Á rung động. Họ không còn là hai cái tên được gắn với tin đồn tình cảm, mà là hai con người thật sự đang yêu, đang sống trong những phút giây thuộc về nhau, bình dị nhưng sâu đậm, tựa như một bản tình ca Pháp du dương không hồi kết. Tất cả bắt đầu khi fan phát hiện Hứa Khải và Đàm Tùng Vận xuất hiện tại sân bay Thượng Hải vào một buổi sáng se lạnh, không có ekip, không có quản lý, chỉ là hai chiếc vali nhỏ, cặp mắt kính râm và một nụ cười lặng lẽ trao nhau. Họ đáp chuyến bay sang Paris, nơi được mệnh danh là trái tim của tình yêu. Những ngày đầu ở Paris, họ gần như biến mất khỏi mạng xã hội, không một dòng trạng thái, không một bức ảnh, cứ như thể cả thế giới không tồn tại. Chỉ có họ cùng nhau đi dạo dưới ánh đèn vàng, cùng nhau thưởng thức một tách cà phê trong quán nhỏ bên bờ sông Seine. Người dân địa phương kể lại rằng đã thấy một cặp đôi châu Á nắm tay nhau trên cầu Alexander III. Cô gái cười rạng rỡ, chàng trai thì nhìn cô bằng ánh mắt dịu dàng không lời. Và không ai khác, đó chính là Hứa Khải và Đàm Tùng Vận. Ngày thứ 7 của chuyến đi, họ ghé thăm tháp Eiffel. Buổi tối hôm ấy, Paris được bao phủ bởi ánh sáng vàng lấp lánh. Trên đỉnh tháp, giữa làn gió lạnh nhẹ nhàng, Hứa Khải nắm lấy tay Đàm Tùng Vận, nhìn sâu vào mắt cô, không còn ống kính máy quay, không còn lời thoại sắp đặt, đây là giây phút thật nhất của hai trái tim. Anh nói, giọng trầm ấm và đầy cảm xúc, từ ngày gặp em, anh đã biết thế nào là nhớ. Từ lúc nắm tay em lần đầu, anh đã biết thế nào là sợ mất. Và hôm nay, giữa Paris này, anh chỉ muốn nói một điều, em có muốn đi cùng anh hết quãng đời còn lại không? Đàm Tùng Vận đứng lặng người, cô không kịp nói gì, chỉ thấy nước mắt lăn dài trên má, hòa vào nụ cười hạnh phúc. Cô khẽ gật đầu, và Hứa Khải, người đàn ông điềm tĩnh, hiền lành ngày nào giờ đây run run lấy ra một chiếc nhẫn nhỏ, đơn giản nhưng tinh tế. Anh đeo nó vào tay cô, rồi ôm chặt lấy cô giữa bầu trời Paris, giữa tiếng reo hò của vài du khách xung quanh. Khoảnh khắc ấy không cần đến hoa hồng, không cần cầu kỳ, nhưng đủ khiến hàng triệu người trên mạng sau này phải thốt lên. Đó là lời cầu hôn đẹp nhất năm. Sau khi tin tức bị lộ ra, Internet chấn động, những tấm ảnh do fan vô tình chụp lại lan truyền chóng mặt. Hứa Khải hôn lên trán Đàm Tùng Vận, ánh đèn Eiffel phản chiếu trong đôi mắt họ. Hàng triệu bình luận xuất hiện, họ thật sự yêu nhau sao? Không cần phim nữa, đây mới là tình yêu chân thật. Nếu Đàm Tùng Vận gật đầu, thì Hứa Khải chính là người đàn ông may mắn nhất thế giới. Và rồi, sáng hôm sau, chính studio của hai người bất ngờ đăng bài viết chung: cảm ơn Paris đã chứng kiến lời hứa của chúng tôi. Chúng tôi sẽ cùng nhau viết tiếp câu chuyện này, không chỉ trong phim mà cả ngoài đời. Cả mạng xã hội bùng nổ, cư dân mạng Weibo, Douyin, Twitter, Instagram tràn ngập hình ảnh hai người họ. Không còn là tin đồn, không còn là suy đoán, Hứa Khải và Đàm Tùng Vận đã thực sự công khai tình yêu của mình bằng một lời cầu hôn giản dị mà lay động. Sau khoảnh khắc đó, Paris trở thành nhân chứng tình yêu của họ. Mỗi buổi sáng, Hứa Khải và Đàm Tùng Vận cùng nhau đi dạo, ăn bánh croissant, chụp ảnh bên những quán cà phê nhỏ. Đêm về, họ ngồi trên ban công khách sạn, cùng nhìn ánh trăng phản chiếu lên dòng sông Seine và nói về tương lai. Hứa Khải từng nói trong một buổi phỏng vấn sau đó: tôi không biết tình yêu thật sự là gì cho đến khi gặp cô ấy. Với Tùng Vận, tôi thấy mọi thứ đều trở nên nhẹ nhàng, bình yên. Tôi chỉ muốn bảo vệ cô ấy, khiến cô ấy cười mỗi ngày. Đàm Tùng Vận thì nhẹ nhàng đáp lại: anh ấy là người khiến tôi tin vào những điều giản dị, không cần quá nhiều lời, chỉ cần anh ấy ở bên là đủ. Khi họ rời Paris, hàng loạt phóng viên đã chờ ở sân bay, nhưng cả hai vẫn nắm tay nhau bước đi giữa đám đông, ánh mắt trao nhau vẫn như thuở ban đầu, lặng lẽ mà đầy yêu thương. Paris đã chứng kiến lời cầu hôn, chứng kiến nụ cười, chứng kiến cả giọt nước mắt hạnh phúc. Và giờ, người ta nói rằng, nếu một ngày nào đó bạn ghé thăm cầu Mirabeau, bạn có thể vẫn thấy hình ảnh hai người trẻ tuổi ấy tay trong tay, mỉm cười, giữa thành phố của tình yêu. Anh muốn cùng em đi qua tất cả, chỉ vậy thôi, cũng đủ khiến cả thế giới lặng im vài giây, rồi vỡ hòa trong niềm hạnh phúc.